app VietJack. Hỏi bài miễn phí, trả lời tức thì vào thư viện app, tải ngay app VietJack. Hi, Mr. Again. I'm very happy to see you in this video. Chào em là cô Hoa đây. And today we start our lesson today with reading part. Chúng mình sẽ cùng bắt đầu phần bài đọc các bạn nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ làm bài điền từ câu trống, fill in the blank with the correct word. Okay. Nào, chúng ta sẽ cùng làm từng câu một. Okay. So number one. Where can you go in January for almost guaranteed sunshine without traveling for most of the day to get there? The answer is Marrakech in Morocco, far from Britain, where the average temperature is a pleasant 66 Celsius F. 66 độ F ạ. Qua dịch câu này như sau ạ? Bạn có thể đâu vào tháng 1 để đảm bảo rằng là có những ánh nắng mặt trời, đúng không ạ? Và đi du lịch đến đó được. Câu trả lời đó chính là Marrakech ở Morocco. Đi chỉ mất làm sao ạ? 1 giờ đồng hồ bay từ nước Anh mà thôi. Nơi mà nhiệt độ trung bình rất là thoải mái là 66 độ F. Thời tiết rất là mát các bạn ạ. Vâng, thì chúng ta sẽ và đây là chuyến bay bằng đường máy bay đúng không ạ? Vậy mình sẽ nói là a 4-hour flight nhá. Vậy câu 1 của chúng ta sẽ phải là C các bạn nhé. Vâng, voyage có nghĩa là chuyến bay bằng đường biển thì không phải rồi. Trip, trip chúng ta dùng trong trường hợp là đi tham quan thôi. Ví dụ chúng mình có cấu trúc là gì ạ? Go on a trip là đi tham quan thôi nhá. Còn thứ có từ travel là đi du lịch rồi. Mình hay đi với cấu trúc là go traveling around the world, đúng không ạ? Đi du lịch vòng quanh thế giới. Okay, so now we move to number 2, 3 and 4. Okay. Marrakech is a city of beauty with its pink buildings and green palm trees. Palm trees là cây sồi các bạn ạ. Contrasting with có nghĩa là đối ngược với the snow cover, tức là gì ạ? Được bao phủ bởi cái gì đấy. The Atlas Mountains in the distance. In the distance là từ xa, đằng xa đúng không? For tourists, there is the added attraction of excellent food at reasonable prices and high quality accommodation. Ở đây chúng ta có danh từ accommodation có nghĩa là gì ạ? Chỗ ở. Such as Hotel La Montagne as one of the top hotels in the world. Ok. Rồi, câu số 2 của chúng ta sẽ là gì đây? Nào. Vâng, các bạn ơi, đấy là mình có một cấu trúc như sau. To be of great beauty. Vâng, đáp án câu này của chúng ta sẽ phải là be boy nhé. Không yêu chắc là cho qua đấy ạ. Of great beauty. Tức là rất là đẹp đấy ạ. Đơn giản là cấu trúc thôi các bạn nhé. Ok. Rồi, câu số 3 đó của chúng ta sẽ là gì đây ạ? Nào, được. Ở đây chúng ta liên quan đến đỉnh núi Atlas đúng không ạ? Thì đỉnh núi là từ nào các bạn nhỉ? Chúng ta dùng từ peaks. Peaks có nghĩa là đỉnh núi nhá. So number 3 is a surface có nghĩa là bề mặt thì không phải rồi đúng không ạ? Câu 4 nào. Câu 4 sẽ là gì đây? Ở đây chúng ta có từ as. Vâng, được coi như là đúng không? Vâng. Như là khách sạn La Montagne được coi như là một trong số khách sạn hàng đầu trên thế giới. Vâng, đương nhiên chúng ta dùng cấu trúc là gì? To be regarded as, được coi như là. Vâng, vậy câu 4 của chúng ta đáp án sẽ phải là be boy các bạn nhé. Chúng mình sang phần tiếp theo nào. Now, Marrakech is one of Morocco's busiest and most modern cities. The influence of the Middle Ages, the Middle Ages là thời đại Trung cổ đúng không ạ? Is still very evident. Evident có nghĩa là rất là rõ ràng. Can admire the battlements, towers and mosques, which were built centuries ago. Có gì câu này như sau ạ? Vâng. Cái gì đó Marrakech là một trong số những cái thành phố hiện đại nhất, bận rộn nhất của thành phố. Đúng ạ, vâng. Và cái ảnh hưởng của thời kỳ Trung Đông là vẫn còn rất rõ ràng. Cái gì đó có thể ngưỡng mộ được những cái battlement, coi là những cái chiến trường này, những cái tháp này và những cái mosque, tức là những cái khu thờ của người Hồi giáo các bạn ạ nhé. Mà được xây dựng nhiều thế kỷ trước đây. Đúng không ạ? Vâng. Vậy câu 5 của chúng ta sẽ phải là gì đây? Mặc dù, đúng không? Mặc dù thế nào thế kia, nhưng ok. Vậy thì câu 5 của chúng ta sẽ phải là
A nhé. Sau although thì sau although sẽ là một gì nhỉ? Một cụm danh từ, một mệnh đề các bạn nhé. Thế còn this side là cụm danh từ. Đây là mệnh đề này. Marrakech is one of, đúng không ạ? Rồi, chúng mình sang câu số 6 nhé. Cái gì đó có thể chiêm ngưỡng, đúng không ạ? Vâng. Thế thì đây phải là sao? Những cái người mà đi chơi, đi ngắm cảnh ạ, có thể chiêm ngưỡng cái nọ cái kia đấy, đúng không ạ? Vậy chúng mình sẽ dùng từ sightseers. Câu 6 sẽ là gì nhá? Có thể nghĩa chúng mình này, spectators có nghĩa là khán giả, nhưng mà khán giả dùng trong trường hợp mà xem hòa nhạc, xem ca nhạc ở sân vận động các bạn ạ, thì dùng spectators. Viewers là ai nhỉ các bạn nhỉ? Là người xem chương trình truyền hình thì dùng từ viewers cho cô. Onlookers cũng như vậy nhé. Câu chúng mình sang câu số 7 nào. Được xây dựng vài thế kỷ trước đây, đúng không ạ? So we say several centuries ago. Vậy câu 7 đoán của chúng ta sẽ phải là gì? Các bạn nhé. Rồi, tiếp tục ạ. And forget about shopping malls for perfumes, fabrics, antiques, spices and crafts. The souks, open air marketplaces where you'll almost find something to take back home. For those who want to sport, Marrakech has plenty to offer. Rồi, chúng mình sẽ cùng nhau làm câu số 8 nhé. Gì đấy ạ? Và quên đi về những cái trung tâm mua sắm mà đứng đầu về nước hoa này, vải này, những cái đồ antique là những cái đồ gọi là những đồ cổ này, đúng không? Những cái thủ công này, đúng không? Đó. Vậy thì câu số 8 đáp án của chúng ta sẽ là gì ạ? Cái gì đấy? Cái gì đấy? The show, open air, những cái chợ trời, đúng không? Nơi bạn có thể là mang về nhà được, tức là mình có thể mang những đồ vật mình đi tham quan, mình mang về nhà kiểu làm đúng lưu niệm với các bạn, đúng không ạ? Vâng. Vậy câu 8 của chúng ta sẽ là đứng đầu về cái gì đó, chúng ta dùng là head for nhá. Rồi, câu 9 nào. Bạn sẽ làm sao? Bạn sẽ chắc chắn thấy một cái gì đó có thể mang về nhà được. So we say certainly, chắc chắn. Chúng mình cấu trúc là to be likely to work, có nghĩa là gì ạ? To be likely to work có nghĩa là gì ạ? Có khả năng làm gì đó nhá. Rồi, probably cũng thế, possibly cũng thế nhá. Ở đây trong trường hợp chúng ta thể dịch hoàn toàn là gì thôi các bạn ạ nhá. Nơi mà chắc chắn chúng ta có thể thấy một cái gì đó để có thể mang về nhà. Vì ở đây có rất nhiều thứ, là thì antique, là thì perfumes, là thì fabrics, đúng không? Ok, rồi cô mời chúng mình sang câu số 10 nhé. Ok, ôi câu này thì dễ quá rồi. Tập thể thao chắc chắn đi với cấu trúc do sport, đúng không? Vậy câu 10 của chúng ta sẽ phải là A nhé. Ok, rồi, vậy là trong video ngày hôm nay rất là ngắn thôi, nhưng chúng ta đã làm được bài đọc hiểu rồi, đúng không ạ? Chúng ta sẽ tiếp tục với một bài đến từ vô trống. Firstly, listen and repeat out to me, please. Nghe rồi theo qua nhé. When the new state of Pakistan was founded in 1947, Karachi acted as the capital city. However, it was difficult for Karachi to remain in this role due to a number of drawbacks, such as the climate and the state of the existing buildings. Rather than try to overcome these drawbacks, the government decided to create a new capital city. In 1959, a commission was established to investigate the possible locations of this new city. The advisor appointed to the commission was Dr. Dosiat, a famous architect and city planner. Ok, nào quay dịch câu này như sau nhé. Khi mà một cái bang mới của Pakistan được thành lập vào năm 1947 thì Karachi là thủ đô của thành phố. Tuy nhiên rất là khó đối với Karachi để vẫn giữ nguyên cái vai trò của nó, do những cái nhược điểm như là về khí hậu cũng như cái tình trạng của những tòa nhà còn đang tồn tại. Hơn là cố gắng để vượt qua những nhược điểm này thì chính phủ đã quyết định tạo ra một thành thủ đô mới. Vào năm 1959 thì một cái điều luật đã được established, được phát hành ra, đã được gọi là gì? Được đưa ra, vâng, để investigate, để điều tra về những cái để khảo sát lại, investigate, khảo sát cái gì ạ? Về cái vị trí có thể của những thành phố mới này, và những người advisor,
những người cố vấn đã được chỉ định cho cái nhiệm vụ này đó chính là giáo sư Dossiat, một kiến trúc sư và một người kiến trúc nổi tiếng và người quy hoạch đô thị rất là nổi tiếng á. Okay, the next, theo nhé. Dr. Dossiat and his colleagues looked at the various locations. They then produced a report suggesting two possible areas, one just outside Karachi and the other to the north of Rawalpindi. Both locations had advantages as well as disadvantages. Which side was it to be? Qua dịch này như sau nhé. Bác sĩ Dossiat và những đồng nghiệp của ông đã nhìn vào những cái đã xem những vị trí khác nhau và sau đó họ đã sản xuất họ đưa ra một cái báo cáo đừng gì là sản xuất đây các bạn nhé. Vâng, nghĩa gốc của nó là produce là sản xuất, nhưng đây chúng ta dịch là báo cáo đúng không ạ? Và sau đó họ đã báo cáo đưa ra một cái báo cáo gợi ý hai cái địa điểm có khả năng, một nơi là bên ngoài Karachi và nơi khác thì là ở phía bắc của Rawalpindi, và cả hai cái nơi này đều có những cái ưu điểm cũng như là nhược điểm, và cái which side was it to be, đó là những cái gì? Chúng ta cùng xem nhé. The choice between these two options was made after considerations of many factors such as transportation, the availability of water, economic factors, and factors of national interest. Finally, the site north of the Rawalpindi was chosen, and on the 24th February 1960, the new capital was given the name of the Islamabad, and a master plan was drawn up. This master plan divided the area into three different sections: Islamabad itself, neighboring Rawalpindi and the National Park. Ok, rồi qua diện này như sau nhé. Cái sự lựa chọn giữa hai cái lựa chọn này đã được đưa ra, đã được xem xét với rất nhiều nhân tố như là về giao thông này, hay là gì ạ, những nguồn nước sẵn có này, availabilities. Ở đây chúng ta có danh từ availabilities có nghĩa là sự sẵn có đúng không ạ? Nhân tố về kinh tế và những cái nhân tố về những cái gọi là national interest, những cái gọi là mình hiểu là những cái nơi thích thú của cái quốc gia đấy, những cái điểm đẹp, nơi đẹp đấy ạ. Và cuối cùng thì cái vị trí ở phía nam của Rawalpindi đã được lựa chọn vào ngày 24 tháng 2 năm 1960, thì một thủ đô mới đã được đặt tên là Islamabad, và một cái kế hoạch rất là master, rất là tuyệt vời đúng không ạ, đã được vẽ ra, và cái kế hoạch tuyệt vời này đã chia khu vực này thành 3 phần: Islamabad này, hàng xóm là Rawalpindi này, và sau đó là công viên quốc gia. Okay, now the next. Each of these three sections has a different role. Islamabad would act as the national capital and could serve as administrative and cultural needs, whereas Rawalpindi could remain the regional center with industry and commerce. The third piece of the plan, the national park, was planned to provide space for education, recreation, and agriculture. Ok, câu dịch này như sau ạ. Mỗi một trong ba cái nơi đó thì đã có những vai trò khác nhau. Islamabad thì sẽ là một cái thủ đô của cái quốc gia đó, và sẽ làm sao sẽ làm các công việc như là về hành chính hay là về văn hóa. Trong khi thì Rawalpindi thì vẫn là gì ạ? Vẫn là trung tâm của khu vực đó, tức là phát triển công nghiệp đúng không? Và thương mại nữa. Còn nơi số 3 trong cái dự án đó thì là công viên quốc gia, thì được lập kế hoạch là sẽ cung cấp một không gian cho như là giáo dục này, cho sáng tạo này, và cho agriculture nữa, cho nông nghiệp nữa các bạn. Rồi sang đoạn tiếp theo các bạn nhé. Today, Islamabad is a thriving city of about 1 million people. It offers a healthier, pollution-free atmosphere, plenty of water, and many green spaces, guides, tree-lined streets, elegant public buildings, and well-organized bazaars and shopping centers. The new capital is a superb example of good urban planning. Ok, qua dịch câu này như sau nhé. Và ngày nay thì thành Islamabad là một cái thành phố rất là
Thriving city tức là rất là phát triển, với khoảng 1 triệu dân, đúng không? Và nó đã mang lại một cái nơi mà làm sao không có ô nhiễm môi trường, môi trường sống rất là healthy, rất là mạnh khỏe, rất là trong lành, đúng không ạ? Và rất nhiều nước nữa, nhiều nơi rất là có nhiều cây xanh, green spaces, ok? Và những con phố thì 2 hàng cây ở bên ven đường, hay là những cái tòa nhà rất là elegant, rất là đẹp, đúng không? Tao nhã. Và cái gì ạ? Những cái khu trung tâm thương mại thì rất là well organized, được sắp xếp rất là hợp lý, đúng không? Và thủ đô mới là một cái ví dụ về những cái kế hoạch làm mở rộng đô thị, đúng không ạ? Ok, rồi, vậy là trong bài đọc ngày hôm nay chúng ta đã đọc về gì ạ? Vâng, đã đọc về cái việc phát triển của một thành phố, phải không ạ? Ok, rồi bây giờ cô sẽ mời chúng mình làm cho cô bài tiếp theo nhé. Nào, vâng, đây là nói về một cái thủ đô mới, đúng không ạ? Ok, về một thủ đô mới của Pakistan, đúng không ạ? Và sau đây chúng ta sẽ cùng trả lời các câu hỏi các bạn nhé. Ok, number one. Where was a commission founded in 1959? Qua dịch câu này như sau ạ. Vâng, tại sao commission tức là sự cho phép, đúng không ạ? Vâng, ý là gì? Câu này có nghĩa là gì ạ? Tại sao cái việc thành lập cái thủ đô mới này lại được thành lập vào năm 1959 ạ? Tại sao ạ? Bởi vì đơn giản là đáp của mình sẽ là gì ạ? Để tìm ra cái khả năng để có những cái vị trí cho cái thủ đô mới, đúng không ạ? Vâng, cho nên câu 1 đáp án của chúng ta sẽ là C các bạn nhé. Ok, to look into possibilities. Look into nghĩa là nghiên cứu ạ, nghiên cứu những cái khả năng về vị trí ở trong cái thủ đô mới này, đúng không ạ? Ok, so now number 2. How many places were suggested for the new capital city in the initial reports? Qua dịch câu này như sau ạ. Theo như gợi ý cho cái dự án thành phố này thì trong cái initial nghĩa là ban đầu, những cái bản báo cáo ban đầu thì là có mấy nơi các bạn nhỉ? Chúng ta cùng xem nhé, đáp án ở đây là gì đây? Điều này xuất hiện ngay từ đầu tiên, phải không ạ? Vâng, đây ạ. Đây nhá. Qua dịch lại đoạn này một chút này. Khi mà một cái bang mới của Pakistan được thành lập vào năm 1947 thì Karachi là thủ đô của thành phố này. Tuy nhiên rất là khó để Karachi có thể là giữ vai trò như với cái vai trò này do những cái nhược điểm như là gì về khí hậu này, hay là tình trạng của những cái tòa nhà đang tồn tại này. Thế thì vượt qua những cái nhược điểm này, ngoài việc vượt qua nhược điểm này thì thành phố đã quyết định tạo ra một cái thủ đô mới. Vào năm 1959, a commission tức là một cái quyết định mới đã được đưa ra để điều tra về những cái vị trí của thành phố mới này. Thế thì rõ ràng là vào năm 1959, đúng không ạ? Thế thì chỉ có a commission was established thôi, đúng không ạ? Ok, để điều tra về cái vị trí của cái thành phố mới này. Vậy thì rõ ràng câu số 2 này của chúng ta thì rõ ràng lúc đầu chỉ có 2 vị trí thôi, phải không các bạn? Về sau cái ông giáo sư này bắt đầu thành ra 3 vị trí, đúng không ạ? Cho nên câu số 2, number 2 của chúng ta, đáp án sẽ phải là gì ạ? Vâng, too early. Câu này rất nhiều bạn nhầm nhá. Ok, vâng, đây là initial cơ mà, initial report cơ mà, đúng không? So now we do number 3. Okay, which of the following factors was not considered when choosing a location for the new capital city? Okay, câu này gì ạ? Những cái nhân tố nào sau đây mà không được xem xét khi mà lựa chọn cái nơi mới để làm một cái thủ đô mới ạ? Thứ nhất là gì ạ? The climate and the state of the existing buildings, tức là gì ạ? Cái khí hậu và gì ạ? Cái tình trạng của những tòa nhà hiện tại. Thứ hai là gì ạ? Giao thông và những nguồn nước có sẵn, đúng không? Economic issues, vấn đề kinh tế, và issues of national interest. Let's end. Vâng, vậy thì các bạn có thể thấy là trong cái đoạn là chúng ta có B, C, D được nhắc đến trong một cái đoạn, đúng không? Và chúng ta xem là đoạn nào nhé. Vậy thì không được đề cập đến thì chắc chắn của chúng ta sẽ phải là A nhá. Ok, sorry, câu 2 này phải là B chứ cô viết nhầm. 2 thành 2, ok. Đúng rồi, 2 vẫn là 2, đúng không? Trong bài này 2 phải là A cơ. Ok, này chúng ta sẽ xem là đáp án của chúng ta tại sao chúng ta chọn là đáp án là A nhá. Thì các bạn thấy cho cô nghe này. Đây ạ. Đây, các nhân tố đấy ạ. Vâng, đây nhá. Giao thông này, nguồn nước có sẵn này,
tình kinh tế này, và nhân tố gì? National interest, những cái sở thích của cái quốc gia này nữa cơ. Cho nên cái ý mà nói về các tòa nhà cũ thì là không nhắc đến, đúng không? Cho nên câu 3 của chúng ta sẽ phải là A. Ok, so now we move to number 4. Chúng mình sang câu số 4 nhé. Câu số 4 nào. Which of the following is not true according to the passage? Đoạn văn nào sau đây thì là không đúng theo đoạn văn này? Không đúng các bạn nhé. Ok, lại là not true. Vâng, câu 1 ạ. Is Islamabad good serves cultural needs? Tức là gì ạ? Nó sẽ đáp ứng được nhu cầu về văn hóa. Vâng, đúng rồi, trong đoạn văn này rất là rõ rồi. Rafan DV thì sẽ là khu vực trung tâm mà có ngành công nghiệp và thương mại, quá chuẩn luôn. Ok, câu C nhé. Và công viên quốc gia sẽ có những cái không gian cho làm nông nghiệp, quá chuẩn luôn. Câu D nhé. Islamabad could play the most important role of all. Vâng, thì trong bài này người ta không nói cái khu vực nào quan trọng nhất các bạn, mà người ta nói là mỗi một cái khu vực thì sẽ có những cái factors khác nhau, có những nhân tố khác nhau. Ok, so number 4 is D. Ok. So now we move to number 5. Chúng mình sang câu số 5 nhé. What does the message primarily describe? Ở đây chúng ta có trạng từ primarily, có nghĩa là gì ạ? Ban đầu, đúng không ạ? Vâng, ban đầu thì cái đoạn văn này miêu tả về cái gì? Đáp án của chúng ta sẽ là gì ạ? Đi nhé. The choice and the development of Islamabad as the modern capital of Pakistan. Vâng, sự lựa chọn và sự phát triển của Islamabad khi là một thủ đô của Pakistan. Câu này thì lúc nào cũng là như vậy, đúng không ạ? Vâng. Ok, vậy câu này của chúng ta là đi luôn. Cô nói luôn vì cô dịch hết rồi chúng mình rồi, phải không ạ? Ok, so now we move to writing part. Okay, in this part you just choose the correct answer which has the same meaning as the origin. Ta sẽ tìm ra cái câu mà nó cùng với đồng nghĩa với cái câu gốc nhá. Ok, so now we do number 1. Mình sang câu số 1 nhé. Ok. Number 1, you use your mobile phone a lot, so you have large phone bills. Có liên quan gì như sau ạ? Bạn sử dụng điện thoại di động rất là nhiều, vì vậy bạn có cái hóa đơn điện thoại rất là lớn, đúng không ạ? Ok, vậy ra câu 1 của chúng ta sẽ là gì? Vậy thì nếu bạn không sử dụng nhiều thì bạn sẽ không phải làm sao? Phải trả một cái lượng cái hóa đơn rất lớn, đúng không ạ? Vậy các bạn thấy chắc là câu gốc người ta dùng thì gì ạ? Câu gốc người ta dùng hiện tại đơn, phải không ạ? Người ta dùng hiện đơn. Vậy thì khi các bạn chuyển sang câu nếu, câu if, đúng không? Thì các bạn phải lùi lại một thì. Mà hiện tại đơn lùi lại một thì là quá khứ đơn. Quá khứ đơn chính là câu được gợi lại mấy? Lại 2, phải không ạ? Ok, vậy thì chúng ta sẽ mò xem câu được gợi lại 2 là câu nào đây? Trong câu này đương nhiên là gì ạ? Be rồi, phải không ạ? Vâng, câu dịch như sau. Và nhớ cho qua là khi chuyển sang câu if thì các bạn phải mang nghĩa ngược lại so với câu gốc các bạn nhé. Nào, nếu như bạn không dùng điện thoại di động thì bạn sẽ không có cái hóa đơn lớn như vậy đâu. Ok, quá chuẩn rồi. So now we move to number 2. Chúng mình sang câu số 2 nhé. I think you should tell your parents the truth. Tôi nghĩ rằng bạn nên kể cho bố mẹ bạn sự thật. Nên kể cho bố mẹ bạn sự thật. Ok, rồi. Vậy thì câu này là một câu lời khuyên. Should này, xong lại think này. Vậy nếu tôi là bạn thì tôi sẽ, đúng không ạ? So, vậy rằng câu này của chúng ta sẽ phải là C nhé. If I were you, I could tell your parents the truth. Ok, so now we move to number 3. Chúng mình sang câu số 3 nhé. My computer always crashes when a CD is inserted. Câu này qua dịch như sau. Máy vi tính luôn luôn bị hỏng khi mà CD được đưa vào. Vâng, vậy thì câu 3 các bạn thấy là chúng ta sẽ phải làm động tác gì đây ạ? Vâng, tìm câu đồng nghĩa là gì đây? Nào, nếu chúng ta thêm đĩa CD vào thì máy tính hỏng. Và việc này là sự thật hiển nhiên đấy các bạn ạ. Vì vậy, các bạn sẽ dùng câu điều kiện loại gì nhỉ? Cái gì mà diễn tả sự thật hiển nhiên là câu điều kiện loại zero. Loại zero tức là gì? Cả mệnh đề if và mệnh đề chính, mệnh đề phụ và mệnh đề chính ạ, đều là hiện tại đơn. Vì vậy, đáp án câu số 3, đáp án câu này của chúng ta sẽ phải là gì ạ? Vâng, đương nhiên là be boy rồi. Nhá, hiện tại này, insert xong lại crashes. Ok, so now we move to number 4. Chúng mình sang câu số 4 nhé. Water always boils when you heat it long enough. Nước luôn sôi khi bạn đun nóng nó đủ lâu, đúng không ạ? Vâng, vậy thì chúng ta cùng xem nhé. Nếu được đun nóng đủ lâu thì nước sẽ sôi. Đây là một
câu đúng, bởi vì đây là một sự thật hiển nhiên, đúng không ạ? Ở đây chúng ta có từ if heated này. Đấy, câu đầy đủ phải là if it is heated hoặc là if water is heated, đúng không? Thì rõ ràng là chúng ta thấy là cả hai vế đều hiện tại đơn, cho nên rất là chuẩn ạ. Câu số 2, đây này, if water is heated, đúng không? Quá chuẩn luôn. Câu dưới, if you heat water long enough. Ok, cũng là chuẩn. Vâng, đây là chính là câu enough, đúng không? Thì long là tính từ, thì tính từ phải đứng trước enough là điều đương nhiên rồi, đúng không ạ? Vâng, vậy thì câu này đoán của chúng ta chắc chắn phải là gì? Đi đó rồi, đúng hết mà, phải không? Ok, so now we move to number 5. Chúng mình sang câu số 5 nhé. Câu số 5 nào. Plants and flowers. Plants and flowers can't live without water. Thực vật và các loài hoa thì không thể nào mà sống thiếu nước. Vâng, đấy là sự thật hiển nhiên rồi phải không ạ? Vâng, vậy thì tức là nếu bạn không thấy nước thì chúng không thể sống được, đơn giản vậy thôi. Và đây là sự thật hiển nhiên, thì bạn cũng sẽ dùng câu được lại mình gì nhỉ? Zero, đúng không ạ? Vậy thì cả hai vế đều dùng hiện tại đơn. So the correct answer is C. Câu số 5 sẽ là C nhé. Ok. Rồi, chúng ta chuẩn bị sang bài 10 rồi. Ok, vậy là trong video ngày hôm nay chúng ta đã hoàn thành bài tập của Unit 9. Và hẹn gặp lại các bạn trong Unit 10 là bài cuối cùng của tiếng Anh lớp 1 của chúng ta rồi. Ok, xin chào và hẹn gặp lại. Bye. Khóa học VietJack, sự lựa chọn của hàng triệu phụ huynh và học sinh. Trải nghiệm ngay khóa học của VietJack.